Xin chào các bạn. Nói về sức mạnh quân sự, Trung Quốc hiện là trùm của khu vực châu Á. Khi sở hữu hàng loạt các loại vũ khí có thể làm trái đất nóng lên, khiến cả thế giới phải dè chừng. Từ tên lửa đạn đạo tầm xa DF-41 có thể vươn tới mọi mục tiêu trên địa cầu, đến oanh tạc cơ tàng hình J-20 đầy bí ẩn, rồi dàn tàu sân bay Liêu Ninh, Sơn Đông liên tục rẽ sóng Biển Đông, khiến Mỹ và đồng minh phải toát mồ hôi hột mỗi khi triển khai lực lượng tại châu Á Thái Bình Dương. Chiến sự Đông Nam Á hiện tại nóng hơn bao giờ hết, và một đồng minh thân cận là Campuchia hiện đang cực kỳ căng thẳng. Campuchia không chỉ là đồng minh mà như là một cánh tay đắc lực của Trung Quốc về cả kinh tế, chính trị, quân sự. Vậy nên Trung Quốc không thể ngồi yên nếu đồng minh bị bắt nạt. Vậy hãy cùng thế giới hôm nay điểm qua 10 vũ khí mạnh nhất Trung Quốc định đoạt, cũng như có thể sàng phẳng chiến sự Đông Nam Á. Dongfeng 21D, sát thủ tàu sân bay. Hiện nay trên thế giới có khoảng 1.400 tàu sân bay đang hoạt động. Riêng Mỹ đã có khoảng 1.000 chiếc. Từ lâu, tàu sân bay Mỹ thường trực ở Thái Bình Dương là cái gai trong mắt Trung Quốc. Nên chính quyền Bắc Kinh luôn nỗ lực tìm cách đối phó. Và Dongfeng 21D là một vũ khí chuyên làm việc này. Từ khi ra đời, DF-21D đã khiến giới quân sự phương Tây phải toát mồ hôi với biệt danh sát thủ tàu sân bay. Loại tên lửa đạn đạo chống hạm đầu tiên trên thế giới này được Trung Quốc tạo ra với mục tiêu duy nhất, đánh chìm hạm đội tàu sân bay Mỹ chỉ bằng một cú đánh duy nhất. DF-21D có tầm bắn hơn 2.000 km, có thể bay với vận tốc Mach 10-12 và đâm xuyên tầng phòng thủ của những thiết giáp hạm mạnh nhất. Điều khiến Mỹ phải e ngại là DF-21D không phóng từ bệ cố định mà từ xe cơ động. Hệ thống dẫn bắn kết hợp vệ tinh, UAV, radar biển giúp nó khóa mục tiêu đang di chuyển giữa đại dương. Điều tưởng tượng chỉ tồn tại trong phim viễn tưởng. Với đầu đạn nặng tới 600 kg, chỉ cần trúng một quả là đủ khiến tàu sân bay 100.000 tấn bị tê liệt hoặc chìm trong biển lửa. Nếu Trung Quốc điều Dongfeng 21D tới Biển Đông, thì có lẽ cũng là ngày tàn của tàu sân bay Thái Lan HTMS Chakrinarobet. Theo bạn thì Việt Nam có nên sở hữu tàu sân bay để bảo vệ Biển Đông của mình không? Tiêm kích tàng hình J-20 được gọi với biệt danh Mỹ Miêu, rồng bay của Trung Quốc. Ngày 2 tháng 8, Trung Quốc đã thực hiện một thử thách được xem là khó nhất trong lịch sử ngành quân sự. Khi dùng J-20 thế hệ thứ 5 bay qua eo biển Tsushima, nơi có hàng trăm hệ thống giám sát của Nhật, Hàn, Mỹ. Và nhiệm vụ hoàn tất khi không có bất cứ báo cáo quân sự nào. Điều này cho thấy khả năng tàng hình J-20 là một điều rất đáng sợ. Đội bay Trung Quốc hiện đang sở hữu 300 chiếc J-20 và sẽ tăng 1.000 chiếc đến năm 2035. J-20 có tầm bay 2.000 km, không cần tiếp nhiên liệu. Uy lực đáng chú ý của J-20 là tên lửa PL-15 tầm xa. Nó được cho là vượt trội AIM-120D Mỹ về tầm bắn, cho phép J-20 khóa, bắn, thoát ngoài tầm phản công của đối thủ. Tốc độ Mach 2+, tầm tác chiến hàng ngàn km, cùng công nghệ cảm biến ESA thế hệ mới, cho phép J-20 nhìn thấy đối thủ từ xa, bắn trước khi bị phát hiện. Khả năng mang vũ khí trong khoang và cả ngoài thân, J-20 vừa tàng hình, vừa tấn công mạnh mẽ như cú đấm thép bọc nhung. Chính điều này đã làm J-20 trở thành bóng ma trên Thái Bình Dương, khiến bất kỳ quốc gia nào cũng e ngại, kể cả Mỹ. Tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Dongfeng 41. DF-41 được coi là át chủ bài hạt nhân, giúp Trung Quốc vươn mình thành siêu cường, sánh ngang Mỹ và Nga. Với tầm bắn lên tới 15.000 km, tốc độ Mach 25 và khả năng mang tới 10 đầu đạn hạt nhân tách biệt. Mỗi quả DF-41 có thể tấn công đồng thời nhiều thành phố ở các châu lục khác nhau, từ Washington, New York tới Singapore hay Canberra. Điều khiến Mỹ phải dè chừng chính là khả năng phóng từ xe cơ động, chỉ mất vài phút chuẩn bị. Sau đó, ngang nhiên lao vào không gian và tung loạt đầu đạn con rơi xuống với quỹ đạo uốn lượn khó lường, khiến hệ thống phòng thủ tên lửa gần như bất lực. Riêng với khu vực Đông Nam Á,
Chỉ cần DF-41 xuất hiện trong trạng thái trực chiến cũng đủ gây áp lực tâm lý khổng lồ lên toàn bộ khu vực. Từ căn cứ Guam, Philippines tới Singapore đều nằm gọn trong tầm hủy diệt. Chỉ một đầu đạn hạt nhân trong số đó nổ tung, sức công phá cũng đủ xóa sổ cả một thành phố. Có thể nói, DF-41 không chỉ là tên lửa, nó là kim bài sinh tử khiến đối thủ phải suy nghĩ thật kỹ trước khi gây áp lực quân sự lên Trung Quốc. Vậy Việt Nam mình có tên lửa đạn đạo nào không? Bạn nào biết thì comment nhé! Tàu khu trục TIE 055. TIE 055 là chiến hạm lớn nhất được đóng mới hiện nay, vượt qua cả các chiến hạm Mỹ. TIE 055 có chiều dài khoảng 180m, rộng 20m và lượng dạn nước từ 12.000 đến 13.000 tấn. Con tàu này được trang bị hệ thống vũ khí tối tân, radar tiên tiến, cùng khả năng hoạt động linh hoạt trong các nhiệm vụ phòng không, chống hạm, chống ngầm và tấn công mặt đất. Nhìn hỏa lực trên tàu thì mọi đối thủ cũng phải ngán ngẩm. Trong tình huống giao tranh, tàu khu trục TIE 055 sẽ đảm nhận rất nhiều vai trò, như dùng tên lửa HQ-9B bắn hạ máy bay địch, phóng tên lửa hành trình YJ-18A tấn công tàu chiến hoặc căn cứ đất liền đối phương, triển khai tên lửa đạn đạo diệt hạm YJ-21. Ngoài ra, tàu còn trang bị pháo chính 130 ly HBJ-38, hệ thống phòng thủ tầm gần HBJ-11 30 ly CIWS và ống phóng ngư lô để chống ngầm. Nó như lá chắn toàn diện, vừa có thể bảo vệ được trên mặt nước và bên dưới biển. Bom neutron. Trung Quốc là một trong hai quốc gia trên thế giới có bom neutron. Bom neutron là loại vũ khí sạch, trận địa mà sử dụng nó thì sẽ sạch sẽ, không còn một bóng người, dù địch hay ta, sạch cây cỏ, sinh vật, như reset lại mặt đất. Khác với bom hạt nhân truyền thống gây hủy diệt bằng sức nổ và sóng xung kích, bom neutron quái dị ở chỗ tạo ra một lượng bức xạ neutron khổng lồ, xuyên thủng cả xe tăng, bong ke, tiêu diệt sinh lực đối phương trong tích tắc. Trong khi các công trình xung quanh phần lớn vẫn còn nguyên vẹn, Trung Quốc với tham vọng trở thành siêu cường quân sự đã phát triển và được cho là sở hữu những đầu đạn neutron tinh vi, có thể lắp lên tên lửa đạn đạo DF-15, DF-21 hoặc phóng từ pháo tự hành cỡ lớn. Điều khiến bom neutron trở nên đáng sợ chính là tính nhân đạo giả tạo, không tạo nên những bãi đất hoang, nhưng có thể khiến cả sư đoàn đối phương hóa thành bãi xác sống chỉ trong chớp mắt. Nó biến toàn bộ chiến trường thành vùng chết vô hình, khiến mọi lực lượng phải chùn bước bởi nỗi sợ hãi tột độ. Xe tăng chủ lực TIE 99A. TIE 99A được coi là một trong những xe tăng chiến đấu chủ lực hiện đại nhất châu Á. Thiết kế hầm hố với giáp phản ứng nổ ERA, kiểu hộp vuông bao quanh tháp pháo, cộng thêm hệ thống phòng thủ chủ động áp chế đạn trong tay, giúp TIE 99A gần như bất khả xâm phạm trước các loại tên lửa vác vai hay đạn xuyên giáp thông thường. Sức mạnh thực sự của chiếc xe tăng này nằm ở khẩu pháo nòng trơn 125 ly siêu mạnh, có thể phóng cả đạn xuyên dưới cỡ và tên lửa chống tăng dẫn đường, cho phép hạ gục mục tiêu từ xa tới 5 km. Hệ thống điều khiển hỏa lực số hóa với máy tính đường đạn, kính ngắm ảnh nhiệt giúp TIE 99A có thể bắn phát nào trúng phát ấy trong mọi điều kiện ngày hay đêm. Với khả năng tác chiến mạnh mẽ, hỏa lực khủng, hệ thống phòng thủ tối tân, TIE 99A thực sự là biểu tượng sức mạnh trên mặt đất, khiến cả khu vực phải dè chừng. Bộ ba tàu sân bay Liêu Ninh, Sơn Đông, Phúc Kiến. Bộ ba tàu sân bay Liêu Ninh, Sơn Đông, Phúc Kiến không chỉ là ba con quái vật thép trên biển, mà còn là tuyên ngôn đầy tham vọng của Trung Quốc. Muốn làm chủ đại dương thì phải có nắm đấm tàu sân bay. Liêu Ninh như sư phụ, thủ vai huấn luyện và phối hợp tác chiến, giúp tạo ra hệ thống phi công hải quân thiện chiến. Sơn Đông là võ tướng tiên phong, thường xuyên xuất hiện trên Biển Đông, mang theo hơn 40 chiến đấu cơ J-15, sẵn sàng tung đòn răn đe các nước trong vùng tranh chấp. Nhưng đáng sợ nhất chính là Phúc Kiến. Con tàu sử dụng máy phóng điện từ EMALS tối tân, đủ sức phóng máy bay cảnh báo sớm
và tiêm kích tàng hình J-35, biến nó thành pháo đài nổi công nghệ sánh ngang tàu sân bay Mỹ. Khi 3 chiếc cùng hoạt động, chúng tạo thành tam giác tử thần trên biển, khiến Mỹ, Nhật, Ấn Độ và ASEAN phải tính toán cẩn thận từng bước đi. Bộ ba này cũng chính là lá bài thay đổi cuộc chơi của Trung Quốc trên bàn cờ quyền lực toàn cầu. Thần chiến H-6K. H-6K là một chiếc máy bay ném bom với thân dài, mũi radar lớn và đôi động cơ khổng lồ. H-6K mang dáng dấp như một chiến thần cổ đại tái sinh, nhưng bên trong lại chứa sức mạnh công nghệ, không thua kém bất cứ oanh tạc cơ hiện đại nào. Điều khiến Mỹ và các nước Đông Nam Á phải lo lắng chính là khả năng mang tới 6 tên lửa hành trình CJ-20, mỗi quả có thể bay bám địa hình hơn 2.000 km. Mang đầu đạn cực mạnh, đánh trúng mục tiêu với độ chính xác cực kỳ cao. H-6K không cần bay vào tầm phòng thủ đối phương, nó chỉ việc lượn lờ ngoài khơi, rồi phóng loạt tên lửa như mưa thép xuống tàu chiến, căn cứ không quân hoặc các thành phố chiến lược. Chỉ một phi đội nhỏ có thể tấn công đồng thời nhiều mục tiêu, khiến đối phương rối loạn không kịp trở tay. Với tầm hoạt động vươn tới tận Guam, Darwin của Australia hay New Delhi, H-6K đã biến toàn bộ khu vực Đông Nam Á thành nhà trong tầm ngắm. Drone Swarm. Trong kỷ nguyên chiến tranh thông minh, Trung Quốc đang làm cả thế giới toát mồ hôi hột với đội quân Drone Swarm, từ máy bay cảm tử, UAV mini tấn công tự sát, UAV sang tăng. Mỗi đội quân là một nhiệm vụ khác nhau, nhưng có một điểm chung là chúng rất đáng sợ. Thay vì những cuộc không kết tốn kém hàng triệu đô, Bắc Kinh tung ra hàng trăm, thậm chí hàng ngàn chiếc UAV nhỏ như chai nước, phóng đi từ xe tải, pháo phản lực, máy bay vận tải, tạo thành những cơn bão kim loại phủ kín bầu trời. Các mẫu như CH-901, FH-901, SW-6, SW-12 hoạt động theo đàn, chia sẻ dữ liệu thời gian thực, tự phân nhiệm vụ do thám, gây nhiễu, đánh cảm tử, vì mỗi chiếc có thể mang từ 1 đến 4 kg chất nổ. Điển hình như CH-901 mang 4 kg chất nổ, có thể xuyên thủng xe bọc thép hạng nhẹ hoặc diệt trận địa radar pháo hay tiểu đội. Thử tưởng tượng trên chiến trường, hệ thống phòng không phải bắn hạ từng chiếc một, nhưng với hàng trăm chiếc cùng lúc như thế, chỉ còn vài chiếc lọt lưới cũng đủ để mọi thứ trở nên toang. Unitary Robotics Dog. Không còn chỉ xuất hiện trong các bộ phim viễn tưởng, đội quân chó cầm súng không biết đâu, không biết sợ là gì, chúng chỉ mang theo lệnh, vũ khí và tiến lên. Chắc chắn nó sẽ là nỗi ám ảnh với những chiến sĩ bằng xương bằng thịt. Với tham vọng và sự phát triển của công nghệ, Trung Quốc đang biến những chú chó robot Unitary thành sát thủ tiền tuyến khi trang bị cho chúng súng trường tấn công để làm nhiệm vụ. Hình ảnh robot chó 4 chân mang súng lao đi chớp nhoáng trên chiến trường. Những con quái thú cơ khí này có thể chạy băng băng qua đống đổ nát, leo cầu thang, nhảy qua rào chắn, rồi đột ngột nằm rạp người, kích hoạt khẩu QBZ-191 trên lưng và khai hỏa như lính bắn tỉa chuyên nghiệp. Đáng sợ hơn, chúng có thể phối hợp theo bầy cùng drone cảm tử và robot mặt đất khác, chia sẻ dữ liệu chiến trường, tự động xác định, tấn công mục tiêu theo thuật toán AI. Tất cả thứ này cho thấy một tương lai nơi chiến trường ngập tràn robot mang súng ngày càng cận kề, và đó là cơn ác mộng thật sự cho mọi quân đội. Loại vũ khí nào của Trung Quốc làm bạn ấn tượng và cảm thấy đáng sợ nhất? Bạn muốn Việt Nam sở hữu loại vũ khí nào? Comment câu trả lời trong phần bình luận nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!